Công trình Thủy điện Hòa Bình là một kỳ tích của thế kỷ 20. Được đánh giá là công trình thi công phức tạp bậc nhất. Mãi mãi là niềm tự hào của các thế hệ. Dường như chỉ có trong huyền thoại, được tạo dựng bằng trí óc, công sức, mồ hôi và cả máu của bao người. Khởi công xây dựng năm 1979, công trình Thủy điện Hòa Bình nổi tiếng thế giới thời đó vì phải dùng giải pháp kỹ thuật phức tạp để xử lý lòng sông, xây dựng đập, ngăn dòng nước sông Đà hung dữ. Và một kỳ tích nữa, đó là việc xây dựng tổ hợp các công trình ngầm. Du khách tham quan công trình nhà máy thủy điện hôm nay sẽ choáng ngợp trước vẻ đẹp hùng vĩ của đập thủy điện. Một số người sẽ có cơ hội đi sâu hơn vào bên trong để nhìn ngắm khu vực hầm gian máy, nơi đỉnh của các trụ tua bin vẫn đang cần mẫn quay trong gần 30 năm qua. Xin chào quý vị và các bạn. Tôi đang đứng ở bờ trái của toàn bộ tuyến đập Thủy điện Hòa Bình. Và ngọn đồi đằng sau tôi có tên gọi là đồi 206. Toàn bộ những bí ẩn của công trình ngầm Thủy điện Hòa Bình ẩn sâu dưới ngọn đồi này. Nhìn từ thượng lưu, ngọn đồi 206 nằm phía bên trái đập Thủy điện Hòa Bình với địa chất đặc trưng là đá cứng, magma, vô cùng rắn chắc. Hơn 77.000 mét vuông công trình ngầm đã được xây dựng dưới ngọn đồi này. Ngược thời gian 35 năm trước, phương án thi công nhà máy ngầm trong lòng núi hay nổi bên ngoài là một quyết định quan trọng. Trải qua nhiều cuộc tranh luận giữa các nhà khoa học và chuyên gia, cuối cùng phương án nhà máy ngầm đã được lựa chọn. Cái giá thành xây dựng công trình ngầm với lại là công trình hở thì cái khối lượng đào công trình ngầm nó ít hơn rất nhiều. Khối lượng hở là rất lớn. Bởi vì là bây giờ anh muốn làm hở thì anh phải xẻ hẳn một cái núi ra. Lúc đó là cái Roproac của Mạc Tư Khoa nó tính hai phương án và nó phân tích. Thì phương án ngầm rẻ hơn phương án hở 4%. Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai á, là phương án ngầm á, cho phép phân đợt. Tức là cho hai cái máy 1, máy 2 chạy trước. Còn 3, 4, 5, 6 khi cần điện thì mình tiếp tục làm sau. Thời kỳ đấy cũng có nhiều người hiểu rằng là vì vấn đề chiến tranh đưa vào ngầm. Không phải như vậy. Vấn đề ở chỗ là điều kiện địa chất ở đây cho phép làm ngầm. Mà làm ngầm mà tính toán với cái giá thành, cái cách thi công của Nga lúc bấy giờ thì rẻ hơn. Du khách tham quan nhà máy Thủy điện Hòa Bình thường chỉ được chiêm ngưỡng một số công trình ngầm lớn như hầm giao thông, hầm biến thế và hầm gian máy. Còn rất nhiều công trình ngầm chằng chịt khác hiện đang nằm sâu dưới mặt nước hồ hơn 30 mét. Dựa trên kết quả nghiên cứu địa hình, địa chất của đồi 206, đó là đồi đá cứng, có cấu tạo địa chất ổn định, thích hợp với các công trình ngầm. Các chuyên gia Liên Xô đã thiết kế một hệ thống hầm ngầm bao gồm nhiều tầng lớp, đáp ứng những yêu cầu thi công lắp đặt thiết bị thủy công.
Những công trình ngầm này có diện tích hơn 77.000 m² và tổng chiều dài lên tới 20 cây số. Bề rộng của hầm lớn nhất là hầm gian máy, cao tới 55 m, rộng 22 m, dài 280 m, cách đỉnh đồi là 190 m. Đây là những cỗ máy, là những thiết bị được xem là hiện đại nhất thời bấy giờ. Các chuyên gia, các kỹ sư và các công nhân đã sử dụng chúng để xây dựng nên một công trình ngầm khổng lồ của nhà máy thủy điện Hòa Bình. Một 1.200.000 mét khối đá của đồi 206 đã được khoan đào bằng các thiết bị như thế này để xây dựng nên tổ hợp các công trình ngầm của thủy điện Hòa Bình. Có một câu hỏi đặt ra là với một hệ thống hầm ngầm dày đặc và nhiều tầng lớp như vậy thì các chuyên gia Liên Xô đã phải làm gì để có thể thiết kế, thi công những công trình ngầm này? Công tác thi công hầm và các công trình ngầm được tiến hành song song nhiều hạng mục. Và phương pháp thi công chủ yếu là khoan phá, nổ mìn. Ngay từ đầu người ta phải khảo sát và đánh giá cái tình trạng địa chất ở khu vực đó như thế nào. Khi mà đã tạo ra bất cứ một cái mét hầm nào thì cái việc rất quan trọng đấy là vấn đề gia cố. Tất cả hầm của Hòa Bình đều được bọc với một cái lớp bằng bê tông. Phương pháp gia cố vỏ hầm phổ biến là khoan phun bê tông, khoan ăng-ke neo giữ và đổ bê tông vòm hầm. Khoan phá, nổ mìn, khoan phun là chuỗi công việc vất vả, nguy hiểm nhất của những người thợ thuộc công ty xây dựng công trình ngầm và nhiều đơn vị phối hợp khác. Có khá nhiều hang động ngầm sau khi thi công công trình hoàn thành sẽ bị chìm sâu trong nước. Để tránh tình trạng các hang động ngầm gây rò rỉ nước lòng hồ, làm giảm dung tích hồ chứa, các chuyên gia đã phải sử dụng giải pháp xây dựng tường bê tông ngăn cách. Có những bức tường bê tông cao và dài tới 600 mét được dựng lên để khắc phục tình trạng này. Quả thực là khó khăn cho tôi khi phải đề cập sâu đến các chi tiết kỹ thuật. Thật may là đi cùng chúng tôi hôm nay có anh Nguyễn Văn Minh, giám đốc nhà máy, và anh Lê Hồng Thạch, trưởng phòng tổ chức nhà máy. Với kinh nghiệm nhiều năm trực tiếp vận hành các tổ máy phát điện, các anh đã cung cấp cho chúng tôi nhiều thông tin thú vị. Một hệ thống hầm ngầm chằng chịt được gia cố bằng bê tông nằm trong lòng đồi 206 đã tạo cho thủy điện Hòa Bình vẻ bí ẩn mà chúng tôi có may mắn khám phá. Bên dưới hầm giao thông, hầm biến thế và hầm gian máy là hệ thống hầm cáp, hầm thông gió và hầm cứu hỏa. Những đường hầm chứa đầy các loại cáp điện, cáp tín hiệu vẫn cần phải được kiểm tra thường xuyên. Mê cung hầm ngầm trong lòng đồi 206 có thể làm lạc bước bất kỳ ai lần đầu khám phá. Ngăn cách giữa các hầm là hệ thống cửa kim loại chống cháy. An toàn lao động, phòng chống cháy nổ là yêu cầu quan trọng hàng đầu trong các khu vực làm việc ngầm tại nhà máy thủy điện Hòa Bình. Những hệ thống này được thiết kế cách đây gần 30 năm, nhưng đến nay vẫn vận hành hiệu quả
và an toàn. Riêng hệ thống hầm ngầm gọi là tuyến năng lượng gồm đường ống dẫn nước tới tua bin, buồng xoắn và hầm xả nước có quy mô nhất và có khối lượng đào đắp khổng lồ, phải đảm bảo yêu cầu kỹ thuật vô cùng khắt khe. 8 đường hầm dẫn nước vào có đường kính là 8 m, dài 210 m, độ dốc 45 độ, dẫn từ cửa nhận nước tới hầm đặt các tua bin. Riêng tổ máy 1 và tổ máy 2 có cửa xả tận dụng hầm thoát lũ. Đây là một thiết kế sáng tạo để tổ máy 1 và máy 2 có thể phát điện sớm. Sau khi tổ máy 1 và 2 hoàn thành và phát điện thì tất cả các hạng mục tổ máy từ 3 đến 8 được tiến hành. Các hầm xả nước tiếp tục được thi công. Đường nước vào các tổ máy từ 3 đến tổ máy 8 sau khi đi qua tua bin sẽ đi theo 6 đường hầm, sau đó kết nối thành 3 đường hầm lớn thoát nước xả ra cửa xả. Với sản lượng điện hàng năm từ 9,5 đến 10,5 tỷ kWh cung cấp cho hệ thống điện Việt Nam, quả thực chúng tôi đã bị thu hút và rất ấn tượng khi tìm hiểu về hệ thống các công trình ngầm của nhà máy thủy điện Hòa Bình. Vậy nhà máy này vận hành như thế nào để có thể sản sinh nguồn điện năng dồi dào như vậy? Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu nhiều thông tin thú vị ở phần tiếp theo của chương trình khám phá.